Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ bộ móc mới của Ni. Đây là đề xuất đã gửi đến kênh của Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like, chia sẻ và đăng ký kênh cho Ni nha. Ni chúc các bạn có một sản phẩm đẹp, chúc bạn luôn vui vẻ và bình an nha. Ba bé này đều có một công thức giống nhau hết, có Ni chỉ thay đổi màu len và sợi len thôi. Thì bạn muốn sử dụng sợi len nào cũng được nha, hoặc là màu len mà tùy ý các bạn. Nếu mà không muốn móc hai màu thì bạn có thể móc một màu giống như bé cuốn này. Bé cuốn này thì có hai loại tay, tay nhỏ và tay dài. Thì bạn muốn móc kiểu tay nào cũng được, tùy ý các bạn nha. Để móc bé cuốn nhỏ này á, đây là loại len mà Ni đã sử dụng để móc em cuốn này. Loại len này có kích cỡ là 0,5 mm và Ni đã chập đôi cái sợi len này lại để móc bé cuốn này. Khi mà chập đôi, cách của Ni hay sử dụng đó là Ni sử dụng một sợi len ở ngoài và một sợi len Ni lấy ở trong cái trung tâm của cuộn len này. Nó có một cái đầu len ở trong đây và Ni đã lấy một cái đầu len ở giữa cuộn len á. Ni chập đôi lại, Ni chập đôi hai cái sợi len này lại để Ni móc cái em cuốn này. Khi mà chập đôi hai sợi len thì Ni sử dụng đầu kim là 1.0. Còn đối với bé cuốn này Ni móc ở trong video á, đây là loại len mà Ni sử dụng để móc trong video. Đây là tên của loại len này và sợi len này có kích cỡ là 20mm và Ni sử dụng đầu kim là 2.0 và Ni móc bé cuốn này ở trong video. Thì các bạn sử dụng loại len tùy thích và màu len tùy ý nha. Đầu tiên là mình sử dụng len màu trắng. Hàng thứ nhất có một vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. 3 4 5 6. Mình rút cái sợi dây ngắn này để khép kín vòng tròn. Để kết thúc hàng thứ nhất, đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Hàng thứ hai mình có 6 mũi tăng. Để bắt đầu hàng thứ hai, đi một bính nhỏ xíu. Mũi tăng là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc 2 mũi đơn cùng một chân để tạo thành một mũi tăng. Một mũi đơn đi. Và mũi đơn thứ hai cũng cùng chân với mũi đơn trên. Mình đã có một mũi tăng. Mũi tăng thứ hai. Mũi tăng thứ ba. Mũi tăng thứ tư.
mũi tăng thứ 5, mũi tăng thứ 6, Ni đã móc xong 6 mũi tăng của hàng thứ hai. Để kết thúc hàng thứ hai cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào chân đầu tiên của hàng thứ hai. Mình kéo căng cái sợi chỉ nè thì cái mũi trượt của mình nó sẽ nhỏ. Để bắt đầu hàng thứ ba cũng lên một mũi bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ ba mình cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Ni sử dụng cái sợi len khác màu để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái chân mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn, một đơn, và chân bên cạnh cũng một mũi đơn. Mình đã có 2 mũi đơn và tiếp tục là một mũi tăng. Mình có một cụm 2 mũi đơn và một mũi tăng này được lặp lại 4 lần. Đi đã có một lần rồi và bây giờ mình móc lần thứ hai, một đơn nè, 2 đơn nè, một tăng, lần thứ ba, một đơn, 2 đơn, một tăng, lần thứ tư, một đơn, 2 đơn và một tăng. Để kết thúc hàng thứ ba cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 3. Hàng thứ 4, 5, mỗi hàng có 16 mũi đơn. Để bắt đầu hàng thứ tư cũng đi lên một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái chân mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn, và các chân còn lại mình cũng móc mũi đơn. Mười 16. Để kết thúc hàng thứ tư cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ tư. Hàng số 5 cũng lặp lại tương tự, đi lên một bính nhỏ xíu và mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Kết thúc hàng cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Đây đã móc xong 5 hàng. Hàng số 6. Để bắt đầu hàng số 6, đi một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 6 đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh. Mũi đơn thứ hai, 3, 4. Ni đã móc xong 4 mũi đơn. Một cái chân móc này thì nó có 2 cạnh. Cạnh trước và cạnh sau. Đối với 8 mũi đơn tiếp theo thì mình chỉ móc vào cạnh sau thôi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mũi đơn chỉ móc cạnh sau. Và tiếp theo mình có 4 mũi đơn móc như bình thường. 1, 2, 3, 4. Để kết thúc hàng cũng đi một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên. Hàng số 7. Để bắt đầu hàng số 7 cũng đi một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược, móc một mũi đơn, chưng cạnh, mũi đơn thứ hai, 3. Ni đã có 3 mũi đơn. Và tiếp theo mình có một mũi tăng. Nếu mà các bạn móc một màu thì các bạn cứ móc theo công thức nha, không cần đổi màu len. Trong video thì Ni móc 2 màu cho nên bây giờ Ni sẽ đổi màu len. Mình kéo hết sợi dây màu trắng. Mũi tiếp theo thì mình có một mũi tăng chỉ móc cạnh sau. Và tiếp theo mình có 2 mũi tăng móc bình thường. 1. Ni kéo cái sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. 2. 2 mũi tăng, chỉ 2 mũi tăng. Tiếp theo là mình đổi qua màu trắng. Kéo hết sợi len màu nâu. Tiếp theo mình cũng có 2 mũi tăng. Và mình đổ qua len màu. Kéo hết sợi màu trắng. Tiếp theo mình có 2 mũi tăng. 1, 2 mũi tăng. Và tiếp theo là một mũi tăng chỉ móc cạnh sau. Ni kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Kéo hết sợi màu nâu. Kéo hết sợi màu xám. Một mũi tăng và 3 mũi đơn. Kết thúc hàng mình cũng đi một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên. Hàng số 8. Để bắt đầu hàng số 8 đi một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân, đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược.
móc một mũi đơn. Các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Ni sẽ gặp lại bạn ở hàng số 9. Hàng số 9 Ni đã móc xong 4 mũi đơn màu trắng, một mũi đơn chỉ móc cánh sau và 9 mũi đơn lên màu xám. Tiếp theo là mình có một mũi tăng 3 mũi nửa kép, là mình móc 3 mũi nửa kép cùng một chân. Một nè, 2, 3. Mình móc 3 mũi nửa kép cùng một chân tạo thành một mũi tăng 3 nửa kép. Tiếp theo mình có một mũi đơn. Ni kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Và mình đổi qua len màu trắng, có 2 mũi đơn len màu trắng. Kéo hết sợi len màu xám. Bên này mình cũng móc lặp lại tương tự, một mũi đơn và một mũi tăng 3 nửa kép, móc 3 mũi nửa kép cùng một chân. Tiếp theo các bạn cứ làm theo công thức nha. Hàng số 10 này Ni đã móc xong 3 mũi đơn và một mũi đơn chỉ móc cạnh trong và 6 mũi đơn tiếp theo. Bây giờ mình có 4 mũi đơn chỉ móc cạnh ngoài. Cái cạnh ngoài là cái cạnh trước này, 4 mũi đơn mình chỉ móc cạnh trước, mình chỉ móc đúng cái cạnh trước này thôi. Một, hai, ba, bốn. Khi mà mình móc 4 cái cạnh trước này thì trong này vẫn còn 4 cạnh sau. 1, 2, 3, 4. Cái 4 cạnh sau này á, cái 4 cạnh sau này thì mình sẽ sử dụng cho hàng số 12. Bây giờ mình tiếp tục mình móc hàng số 10. Tiếp theo là mình có 3 mũi nửa kép. 1, 2, 3. 3 mũi nửa kép và tiếp theo là một mũi đơn. Ni kéo cái sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Kéo hết sợi màu xám. Tiếp theo mình có 2 mũi đơn màu trắng. 1, 2 và đổi màu len. Kéo hết sợi màu trắng. Mình móc tương tự giống như bên này. Bên này mình cũng móc một mũi đơn. Và tiếp theo là 3 mũi nửa kép. Và bên này mình tiếp theo mình cũng có 4 mũi đơn chỉ móc cạnh trước. 1, 2,
3, 4 thì mình vẫn còn 4 cạnh sau. 1, 2, 3, 4. Cái 4 cạnh sau này mình cũng sẽ sử dụng cho hàng số 12. Bây giờ mình tiếp tục hàng số 10. Tiếp theo các bạn cứ móc theo công thức nha. 1. Ở hàng số 7, 8, 9, 10 thì có một số mũi thì mình chỉ móc cạnh sau thôi, mình vẫn còn cạnh trước. Hàng số 7 nè. Hàng số 8 đây. Hàng số 9 nè. Hàng số 10 đây. Đây là những cái cạnh mà vừa nãy mình chỉ lấy cạnh sau thôi, mình vẫn còn cạnh trước nè. Ở đây cũng vậy nè, ở đây có cạnh trước nha. Bên này cũng vậy. 1 nè. Hàng số 7 nè. Hàng số 8 nè. Hàng số 9 nè. Hàng số 10. Mình sẽ sử dụng các cái cạnh trước này cho phần mũi nha, phần mõm nha. Đây nè, cho phần mõm này nè, các bạn nhớ nha. Để mình mình móc cái phần mõm này. Đây nha. Mình sẽ móc cái phần mõm. Bây giờ tiếp tục mình đi hàng số 11. Hàng số 11 này đây đã móc xong 5 mũi đơn màu trắng và 9 mũi đơn len màu xám. Tiếp tục mình có một mũi giảm 3, gọi tắt là mũi M. 3 mũi móc đơn này mình sẽ giảm còn 1. 1, 2, 3. Mình kéo chặt sợi len nha, mình móc cái mũi này mình nhớ kéo chặt sợi len nha. Tiếp theo là mình có một mũi đơn, kéo chặt sợi len nha. Nên kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Và một mũi giảm 3, 3 mũi giảm còn 1. Và các bạn cứ móc theo công thức nha. Hàng số 12 Ni đã móc xong 5 mũi đơn màu trắng và 5 mũi đơn màu xám. Tiếp theo mình có 4 mũi đơn móc cùng với lại cạnh sau của hàng số 10. Hàng số 10 đây. Hàng số 10. Hàng số 10 mình vẫn còn 4 cạnh sau. 1, 2, 3, 4. Cái 4 cạnh sau này. 4 cạnh sau này mình sẽ sử dụng cho 4 mũi tiếp theo. Một,
3, 4. Và tiếp theo mình có 2 mũi đơn. Ni kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Mình có 2 mũi đơn len màu xám. Tiếp theo mình cũng có 4 mũi đơn cộng với lại 4 cạnh trong của hàng 60. Hàng 60 đây. Bốn cạnh trong đây. 1, 2, 3, 4. 4 cạnh trong. Và mình cũng sử dụng 4 cạnh trong này cùng với lại 4 mũi đơn tiếp theo. Một, 2, 3, 4. Thì cái chỗ này nó sẽ có cái G lên nè. Nó có cái G ở đây nha. Nè. Và tiếp theo bạn cứ móc theo công thức nha, 5 mũi đơn màu xám và 5 mũi đơn màu trắng. Hàng số 13. Ni đã móc xong 6 mũi đơn màu trắng và 1 mũi đơn màu xám. Tiếp tục mình có một cụm 1 đơn và 1 tăng lặp lại 4 lần. Một mũi đơn nè. Một mũi tăng nè. Cái cụm 1 đơn 1 tăng này lặp lại 4 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ móc thêm 3 lần nữa. Hai lần nè. Ba lần nè. Ni kéo theo sợi len màu trắng để chuẩn bị đổi màu. Bốn lần. Ni đã móc xong một cụm 1 đơn và 1 tăng lặp lại 4 lần. Và bây giờ mình có một mũi đơn màu xám và đổi màu qua màu trắng. Các bạn một tăng nè, mình có 2 tăng, một tăng đây nè và 2 mũi tăng lên màu trắng. Một mũi đơn và mình có một cụm 1 tăng 1 đơn lặp lại 4 lần.
một tăng nè, một đơn nè. Cái cụm một tăng một đơn này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni móc thêm 3 lần nữa. Các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Ni đã móc xong hàng số 17. Cái chỗ này nè nó có cái G nha. Một cm. Cái mắt này mình sẽ gắn ở hàng số giữa hàng số 8 và số 9. Bạn canh cho nó ở giữa cái G này, này nha. Bạn canh cho nó ở giữa cái chỗ G này nè. Đây này cái G này nè. Canh cho nó ở giữa đây nha. Bây giờ mình tiếp tục mình móc hàng số 18. Nay đã móc xong 8 mũi đơn. Và tiếp theo mình có một mũi giảm. Và mình đổi qua len màu. Với len màu này thì mình có một cụm một đơn một giảm lặp lại 4 lần. Một đơn nè, một giảm nè. Cái cụm một đơn một giảm này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni tiếp tục móc thêm 3 lần nữa. Ni đã móc xong cụm một đơn và một giảm lặp lại 4 lần. Và tiếp tục mình có một cụm một giảm một đơn lặp lại 4 lần. Một mũi giảm nè, một mũi đơn nè. Cái cụm một giảm một đơn này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni tiếp tục làm thêm 3 lần nữa. Và các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Để cái đầu nó quay được như vậy, mình cần có 2 hạt nút. Cái hạt nút này thì đối với len 20 này thì Ni sử dụng hạt nút 1,5 cm nha. Và mình có một đoạn dây kiểm dài khoảng 15 cho tới 20 cm. Cái hạt nút này mình sẽ đặt giữa hàng 18 và hàng 19.
cái hạt nút này nè, mình để sát vô cái bề mặt len luôn nha. Đừng có để nó bị cộm cái bông nha, mình để sát vô bề mặt len nè. Kết thúc hàng 24 Ly không đi mũi chừa kết hàng ở đây nha, để lát nữa Ly sẽ sử dụng kim. Sợi len màu trắng này mình cắt một sợi len dài nha, còn sợi len màu xám này thì mình cắt ngắn luôn. Đây là mũi đầu tiên của hàng số 24. Đây là cạnh trong mũi cuối cùng hàng số 24. Sau mình để sợi dây ở đây để lát nữa mình khâu kín cái vòng tròn này lại. Mình để sợi dây ở đây nha. Từ hàng số 6 nè, số 7, số 8, số 9, số 10. Có một số mũi mình chỉ móc cạnh trong thôi, vẫn còn những cạnh ngoài đây. Vẫn còn cạnh ngoài nè. Cái hàng số 6 nè. Còn cạnh ngoài nè. Còn cạnh trước. Đây hàng số 6 mình có để 8 cạnh. Hàng số 7 có một cạnh. Hàng số 8 có một cạnh. Hàng số 9 có một cạnh. Hàng số 10 có một cạnh. Mình sẽ móc các cạnh này để làm cái mõm nha. Bên này cũng tương tự. Hàng số 6 nè, có 8 cạnh ngoài nè. 8 cạnh ngoài nó dừng ở đây. Đây hàng số 6 nè. Hàng số 7 có một cạnh nè. Hàng số 8 có một cạnh. Hàng số 9 có một cạnh. Hàng số 10 có một cạnh. Mình sẽ móc vào các cạnh này nha. Mình móc từ đây nha, móc vòng qua đây. Đây là hàng số 10 nè, cái cạnh của hàng số 10 nè. Cái này là cái cạnh của hàng số 10 nha. Mình đầu tiên là mình lên một mũi xích nhỏ xíu nè. Mũi đơn đầu tiên đâm mình móc ngay chỗ cái cạnh mà mình mới vừa kéo sợi len lên. Một nè, một mũi. Hai. Ba. Bốn. Bây giờ móc tới các cạnh ở hàng số 6 nè. Đây mình móc 8 cạnh ngoài của hàng số 6 nha. Một nè. Hai. Ba. Bốn. Năm. Sáu. Bảy. 8. 8 cạnh ngoài của hàng số 6. Bây giờ mình cũng lặp lại tương tự bên này.
giống như bên này. Mình có một cạnh của hàng số 7 nè, một cạnh của hàng số 8, một cạnh của hàng số 9, một cạnh của hàng số 10. Cái hàng thứ nhất này mình có 16 mũi. Từ đây qua đây mình có 16 mũi. Hàng số 2. Để bắt đầu hàng số 2 đi lên một mũi xích nhỏ xíu và mình quay đầu lại. Mũi đầu tiên của hàng số 2 mình đâm kim vào cái mũi mà mình mới vừa đi lên mũi xích nha. Mà hàng số 2 là mình có 2 mũi đơn và 3 mũi nửa kép, chỉ móc cạnh sau. Mũi đầu tiên là mình móc cạnh sau ngay chỗ cái mũi mà mình mới vừa lên mũi xích. Một mũi đơn nè, hai mũi đơn và tiếp theo có 3 mũi nửa kép cũng móc cạnh sau. Một mũi nửa kép, hai mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép. Tiếp theo mình có 6 mũi nửa kép móc như bình thường. Tiếp theo là có 3 mũi nửa kép chỉ móc cạnh sau. Và 2 mũi đơn cũng móc cạnh sau. Hàng thứ ba, để bắt đầu hàng thứ ba đi lên một bính, đi lên một mũi xích nhỏ xíu và mình cũng quay đầu lại. Đầu tiên mình có một mũi giảm, các bạn cứ làm theo công thức đi để trên màn hình nha. Cuối cùng để kết thúc hàng mình đi lên một mũi xích và cắt chỉ nha. Cái sợi chỉ này mình sẽ giấu vào mặt trong này.
Tiếp theo mình sẽ móc cái miệng này nha. Hàng thứ nhất đầu tiên là mình có 5 mũi xích. Một, hai, ba, bốn, năm. 5 mũi xích. Mũi xích thứ nhất đây mình bỏ qua. Mình đâm kim vào cái mũi xích thứ hai. Móc một mũi đơn chân bên cạnh, một mũi đơn thứ hai, 3. Mình đã có 3 mũi đơn. Tiếp theo ở cái chân ở mũi xích này thì mình có 3 mũi móc đơn cùng một chân. Một mũi đơn, 2, 3. 3 mũi móc đơn cùng một chân. Tiếp theo là các cạnh đối diện. Các cạnh đối diện là ở đây. Thì mình có 2 mũi đơn và 1 mũi tăng. Một đơn, 2 đơn và 1 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ nhất, đi một mũi chượt vào mũi móc thứ nhất. Hàng thứ hai lên 1, 2, 3, 3 mũi xích. Mũi đầu tiên là một mũi tăng mũi kép đơn. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chượt, móc một mũi kép đơn tăng. Tiếp theo mình có 2 mũi nửa kép. 1, 2, 2 mũi nửa kép và một mũi nửa kép tăng. Một mũi kép đơn tăng. Và tiếp theo là một mũi nửa kép tăng. Tiếp theo mình có 2 mũi nửa kép. 1, 2 và một mũi tăng mũi kép đơn. Mũi cuối cùng này là móc một mũi 3 mũi kép đơn cùng một chân. 1, 2, 3 mũi kép đơn cùng một chân. Để kết thúc hàng thứ hai, đi một mũi chượt vào mũi đầu tiên của hàng. Đây là mặt trái nè, đây là mặt phải.
Mình khâu nè, từ đây cho tới đây là mình dính hai cái mép này lại với nhau luôn nha. Tới đây là dừng nha, nhưng mà mình khâu hai cái mép dính lại với nhau. Mình khâu hai cái mép dính với nhau nè. Từ đây nè, mình đâm kim tới đây nha, mình đâm kim tới giữa này. Chỗ này mình không khâu nha, chỗ này mình không khâu nè, mình để cho nó phồng phồng vậy luôn. Mình không khâu nha, chỗ này không khâu. Mình đâm kim xuống tới đây lại nha. Kéo xiết cái sợi len chỗ này này, cho nó cong vào trong. Kéo chặt cái mối khâu chỗ này nha, kéo chặt mối khâu chỗ này. Bây giờ mình khâu từ đây tới đây cũng dính hai cái mép này lại với nhau luôn. Mình khâu tới đây dính hai cái mép này lại với nhau là kết thúc. Tới đây là xong nha, kết thúc nha. Giờ mình giấu cái sợi len này đi. Cái chỗ này này vẫn còn không khâu, mình không khâu cái chỗ này nha. Mình kéo cho nó bành bành cái hai bên mép này ra. Cái hai bên mép này kéo cho nó bành bành ra. Lên một mũi xích, móc một mũi đơn, mũi đơn thứ hai. Mình đã có hai mũi đơn. Tiếp theo là mình lên hai mũi xích. Mũi xích thứ nhất đây, mũi xích thứ hai đây.
Móc một mũi đơn vào mũi xích thứ nhất, móc một mũi đơn vào vòng tròn, 2 mũi nửa kép, 2 mũi kép đơn, khép kín vòng tròn lại, đi một mũi xích và cắt chỉ. Cái này mình đặt ở giữa hàng 17 và 18, cách nhau 8 chân. Cái tài số 2, lên 3 mũi xích, 1 2 3, lên 3 mũi xích, móc một mũi kép đơn, 2 mũi nửa kép, lên 2 mũi xích, móc một mũi đơn vào mũi xích thứ nhất, móc 2 mũi đơn, khép kín vòng tròn, trừ lại cái sợi dây cuối cùng của hàng số 24 để lại nha.
ở chỗ này nè, ở chỗ hàng số 2 này nè, vừa nãy mình có trừ ra một số cạnh ngoài nè. 1 2 3 4 5 5 cái cạnh ngoài. Bên này cũng vậy, cũng có 5 cái cạnh ngoài. 1 2 3 4 5. Bên này có 5 cạnh ngoài, bên này có 5 cạnh ngoài thì mỗi bên mình sẽ đi 5 mũi móc ngược ở 5 cái cạnh ngoài này nha. Ni đã hoàn thành xong 5 mũi móc ngược. Sau đó mình giấu hai cái đầu chỉ này, lát nữa mình giấu đi. Bên này cũng vậy. Trừ lại sợi dây cuối cùng của hàng số 24 nha. Nếu như mà bạn không thích tay ngắn này mà bạn thích cái tay dài như vậy, tại vì bé Pitbull này thì nó có hai kiểu tay, tay dài và tay ngắn, thì tay dài này Ni để công thức trên màn hình nha, bạn cứ làm theo công thức thôi. Hàng thứ nhất, đầu tiên mình có 3 mũi xích. Một, hai, ba. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào chân bính thứ hai, chân bính thứ nhất mình bỏ qua, mình đâm kim vào chân bính thứ hai, móc một mũi đơn, chân bên cạnh móc một mũi đơn. Mình đã có 2 mũi đơn. Hàng thứ hai mình có 2 mũi tăng. Để bắt đầu hàng thứ hai, đi lên một bính nhỏ xíu và mình quay đầu lại. Mũi đầu tiên của hàng thứ hai mình đâm kim đúng vào cái
mũi mà mình mới vừa lên bính, móc một mũi tăng, chân bên cạnh mũi tăng thứ hai, mình đã có 2 mũi tăng. Hàng thứ ba mình có một cụm, một đơn một tăng lặp lại 2 lần. Để bắt đầu hàng thứ ba đi lên một mũi xích nhỏ xíu và mình cũng quay đầu lại. Mũi thứ nhất mình đâm kim đúng vào cái mũi mà mình mới vừa lên bính, móc một mũi đơn, chân bên cạnh một mũi tăng, một đơn, một tăng. Các bạn cứ lặp lại theo công thức đi để trên màn hình nha. Khi mà bạn may xong rồi nè, mình may xong cái tay vô nè, xong mình bẻ cái tay lại, mình bẻ ra, mình để một vài giây á là nó sẽ cứng cái form này lại.